Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Thu Quyên. Hôm nay mình 6 tuổi, mình sẽ mở một trò chơi mới, nó có tên là Slime. Đây, nó rất là dễ thương luôn phải không? Ok, mình kéo ra. Đây là xe trượt. Đây cũng là xe trượt. Đây là một cái cặp có hình slime. Đây là một chiếc lược đầy. Đây là một cái túi. Đây là một cái gương. Dạ, đây là một bình sữa lắc lắc lắc. Và trong đây nó còn chứa bé slime vô. Đây thật sự rất đẹp luôn phải không? Đây, có tóc của nó đi. Này, hồng, xanh, tím luôn phải không? Ok, bây giờ mình sẽ quay xuống cho các bạn xem những đồ vật nó có rồi nha. Mẹ quay xuống thôi. Đây là các nguyên liệu đã có trong đây. Đây, rất nhiều phải không? Bây giờ mình sẽ kiểm tra lại mấy cái. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 đồ vật. Bây giờ mình sẽ làm lại một chiếc xe trượt. Còn đây là một xe trượt luôn. Đây là một chiếc đồ chạy. Đây là một chiếc gương để nhìn so sánh đây. Còn đây là một cái tôi có thể xách đồ, thí dụ như là xách bình sữa, xách gì đó. Này ba lô hả? Dạ. Chưa. Còn đây là một chiếc ba lô. Đây là nhân vật chính của các bộ sưu tập của chúng ta. Cực kỳ dễ thương luôn. Ai muốn mua thì vô Lazada mua con này. Có hai loại, xanh, hồng. Nhớ chưa? Xong, bây giờ mình sẽ làm những đồ vật này cho các bạn xem. Đây, bạn sẽ gắn này vô. Gắn như thế này nè. Như hoàn chỉnh. Đâu vậy bạn? Bạn cái
chân vô luôn hả? Dạ. Nãy con nhớ con gắn được mà ta. Gắn lâu quá vậy. Rồi gắn đút hai chân vô đó luôn phải không? Không. Nè giờ gắn hai chân vô giống vậy phải không? Rồi làm mấy khác đi. Không có làm khác đi. Ok, bây giờ mình sẽ làm cái khác nha. Nhưng mà mình nhớ mình gắn được, bây giờ mình gắn lại đi ha. Đút hai chân vô cái lỗ phải không? Hôm qua mưa tầm tã phải giống như bên này đã mưa ít thế vậy. Thôi bây giờ mình làm cái khác đi ha. Lấy cái chuột kia đi. Được gắn khác đi chị, lâu quá chị. Nhưng cái khác thì không có được. Nè, đâu có được đâu. Em đi gắn thử. Thôi, để con gắn chứ. Chị gắn đây. Cái nào cũng không xài được. Nó làm kiểu vậy thôi chứ đâu gắn vô được. Đúng không?
Gắn này hai cái chân này phải không? Vô cái này phải không? Nhưng sao? Như vậy hả? Béo. Nó con gắn cho mình biết gắn. Mình biết gắn thiệt rồi. Gắn hai cái chân nó vô bé này. Khó dữ dạ đâu vừa.